Bạn nghĩ rằng một vệ tinh mất tín hiệu chỉ là sự cố kỹ thuật? Vậy nếu đó là Starlink và nó bị gián đoạn giữa lúc chiến tranh đang leo thang? Đây không chỉ là sự cố mà có thể là bước đi chiến lược trong thời đại quyền lực thuộc về hạ tầng. Đây là John YDM và loạt phân tích về cuộc chia tay đang khiến nước Mỹ và bây giờ là thế giới đau đầu. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Khi mạng vệ tinh toàn cầu tắt thở, một sự cố kỹ thuật hay cảnh báo chiến lược về quyền lực công nghệ? Sự cố Starlink ngày 24 tháng 7 năm 2025. Vào lúc 13 giờ 52 phút giờ Mỹ ngày 24 tháng 7 năm 2025, hệ thống Starlink, mạng lưới bảo vệ toàn cầu do SpaceX điều hành, gián đoạn đồng thời trên nhiều khu vực chiến lược, khiến các nền tảng liên lạc quân sự trở thành tình trạng nghiêm trọng. Theo các báo cáo từ Reuters và Financial Times, sự cố đã được ghi trên 3 khu vực lớn: Bắc Mỹ, bao gồm một số trạm thu dữ liệu và tuyến giáp bờ biển; Đông Âu, đặc biệt là Ukraine, nơi đang phụ thuộc vào Starlink cho các hoạt động chiến trường; Trung Đông, khu vực biên giới Israel và Syria, cũng báo cáo mất liên lạc tỉnh ngắt quãng. Tại Ukraine, vùng chiến sự Lvov và Zawozhol, các lực lượng vũ trang Ukraine ghi nhận sự cố gián đoạn toàn bộ chuỗi liên lạc chiến thuật, ảnh hưởng trực tiếp tới chỉ huy drone chiến đấu, đặc biệt tại khu vực Donbass và Kharkiv. Liên kết định vị và súng bắn vốn được điều phối trong trạm truyền tải Starlink mặt đất. Kênh truyền dữ liệu thời gian thực giữa các đơn vị tiền tuyến và cơ sở huy động NATO ở Ba Lan. Ngay trong ngày, tài khoản chính thức của Starlink trên nền tảng X Twitter đưa ra thông báo rút gọn: sự cố định tuyến liên quan đến phần mềm điều phối bộ định tuyến không gian, cập nhật phần mềm bộ định tuyến không gian đã được giải quyết. Chúng tôi xin lỗi vì sự bất tiện này. Tuy nhiên, không có thông tin chi tiết nào về lượng tín hiệu bị mất theo thời gian. Không xác định được cơ chế bảo vệ tầng hạ tầng trong trường hợp cập nhật hợp nhất có lỗi. Không có dấu hiệu nào cho thấy sự phối hợp ngay lập tức với các cơ quan quân sự NATO trong phản ứng khẩn cấp. Theo phân tích từ Bloomberg và Defense One, việc Starlink không công bố chi tiết về thời điểm, nguyên nhân gốc và giải pháp dự phòng khiến quốc tế lo ngại. Bởi lẽ, đây có vẻ không phải là cách xử lý thường thấy mà Elon Musk thể hiện trước đó. Điều này khiến giới chuyên gia đặt câu hỏi về tính minh bạch trong các tầng hạ tầng mạng tư nhân có vai trò trò chơi quốc gia. Rủi ro chiến lược nếu có lỗi kỹ thuật dù nhỏ có thể làm gián đoạn toàn bộ chuỗi chỉ huy tại một chiến trường đang diễn ra. Khi niềm tin bị đặt dấu hỏi. Chỉ một thời gian ngắn sau khi sự cố mạng của Starlink bị lan truyền, thị trường chứng khoán đã nhận được một đợt phá giá ngắn hạn với các doanh nghiệp quốc phòng phụ thuộc vào hạ tầng bảo vệ tư nhân. Theo dữ liệu từ Bloomberg ngày 24 tháng 7 năm 2025, cổ phiếu Palantir Technology, công ty chuyên về phần mềm phân tích chiến trường dựa trên mạng lưới Starlink, giảm hơn 6,1% chỉ trong một phiên. Raytheon Technology, một trong những nhà thầu lớn về hệ thống phòng thủ thuật kết nối qua Starlink, giảm gần 4,8%. Marshall Technology, công ty tích hợp hình ảnh bảo vệ với phân tích AI, giảm khoảng 3,4% dù không trực tiếp vận hành mạng, nhưng phụ thuộc vào việc truyền dữ liệu ổn định từ Starlink. Về phía quân sự và an ninh quốc gia, sự cố này không chỉ là một sai sót kỹ thuật mà là cảnh báo tỉnh cho các lực lượng quốc gia về tính phụ thuộc ngày càng lớn vào công nghệ tư nhân. Bộ Tổng tham mưu Ukraine trong cuộc họp khẩn cấp ngày 25 tháng 7 đã yêu cầu tiến hành đánh giá tổng thể về mức độ phụ thuộc vào Starlink, đặc biệt trong các nhiệm vụ tác chiến tầm gần và chỉ huy không người lái. Bộ Tư lệnh miền Đông NATO trụ sở tại Ba Lan cũng xác nhận với Financial Times rằng họ đã kích hoạt giao thức phân chia kênh liên lạc, tấn công phòng vào tình trạng mất kết nối hàng loạt lặp lại. Một sĩ quan giấu tên từ US Cyber Command được dẫn lời trên Politico cho biết: chúng tôi đang trao đổi các nút điều khiển tối quan trọng cho một nền tảng không đảm bảo quân sự. Nếu Starlink rắc rối vì lỗi kỹ thuật hay lý do chính trị, toàn bộ chuỗi ứng dụng có thể được bảo vệ chỉ trong vài giây. Vụ việc lần này đã làm lộ ra một điểm nhấn trong mô hình an ninh quốc gia hậu kỹ thuật số. Rủi ro không đến từ hacker hay tấn công mạng, mà đến từ độc quyền hạ tầng và cập nhật phần mềm lỗi, điều mà giới tài chính gọi là rủi ro vận hành tư nhân ngoài kiểm tra quyền.
Câu hỏi về quyền kiểm soát. Dù phía SpaceX khẳng định sự cố ngày 24 tháng 7 là lỗi cập nhật phần mềm điều phối Space Router, nhưng quan sát nhanh chóng nhận ra rằng không còn là một vấn đề kỹ thuật thuần túy mà đã vượt qua phạm vi chiến lược và chính trị trong bối cảnh căng thẳng ngày càng tăng giữa Elon Musk và chính quyền Trump. Theo các chuyên gia từ Viện Brookings và Politico, có 3 câu hỏi lớn đang được đặt ra tại các trung tâm nghiên cứu an ninh của Mỹ. Một là, một nền tảng tư nhân có thể kiểm soát trình độ nào trong phòng tầng quốc gia thấp hơn? Một là, một nền tảng tư nhân có thể kiểm soát ở mức độ nào trong hệ thống phòng thủ quốc gia? Starlink, Starshield và hệ sinh thái mà SpaceX đang vận hành là xương sống liên lạc trong nhiều nhiệm vụ quân sự từ Ukraine đến Biển Đông. Khi sự cố xảy ra, không có bất kỳ lớp kiểm soát nào từ phía chính phủ để cảnh báo khẩn cấp. Đây là lỗi nguy hiểm về chủ quyền hạ tầng. Hai là, nếu đây không phải là lỗi kỹ thuật mà là lựa chọn có mục tiêu chủ yếu, thì cơ chế phản ứng nào sẽ được kích hoạt? Trên lý thuyết, chính phủ Mỹ có thể cấm hành động áp chế, nhưng trong thực tế, như các chuyên gia tại RAND Corporation cảnh báo, mọi biện pháp kiểm soát cần thời gian, còn tê liệt hạ tầng chỉ mất vài giây. Nói cách khác, khi sự cố xảy ra, Nhà Trắng không có nút khởi động lại cho Starlink. Ba là, trong bối cảnh Elon Musk đang căng thẳng trực tiếp với Donald Trump, sự cố có bị chính trị hóa? Theo Politico, một số quan chức GOP đã bổ sung Musk làm quyền lực nền tảng sau khi đảng Mỹ công bố mục tiêu tranh cử tại các bang sau đó vào cuối năm 2026. Trong khi đó, đội ngũ của Musk giữ vững sự cố gắng, không xác nhận, không phủ nhận cơ chế chính trị. Như Lee Rusman Vox nhận định, chúng ta đang bước vào một kỷ nguyên mà quyền lực không còn nằm trong các chế độ truyền thống định sẵn, mà nằm trong tay những người có thể kéo mạng của toàn bộ chính phủ. Khi luật pháp bị đặt trước một thực thể mới. Ngay sau khi sự cố Starlink ngày 24 tháng 7 lan truyền, Ủy ban Quốc hội của Nghị viện châu Âu EPDSC đã chính thức đưa ra đề xuất mở phiên điều trần khẩn tập trung vào hai vấn đề cốt lõi. Ai dám đảm nhận trách nhiệm khi một hệ thống liên lạc chiến trường bị gián đoạn bởi nền tảng tư nhân? EU có cần xây dựng bộ quy chuẩn pháp lý xuyên biên giới dành riêng cho các tầng hạ tầng kỹ thuật số quốc gia để tư nhân vận hành không? Theo Politico Euro, một bản kiến nghị nội bộ của EPDSC đề thẳng tên SpaceX và Elon Musk trong nhóm thành viên bên ngoài nhà nước nhưng có quyền lực định chế thực tế trong cấu trúc NATO. Hai quốc gia có lực lượng quân đội hỗ trợ Ukraine là Canada và Ba Lan đã chính thức gửi văn bản yêu cầu SpaceX cung cấp báo cáo kỹ thuật chi tiết, bao gồm mô hình khôi phục kết nối phòng dự phòng khi mất tín hiệu Starlink, quy trình phản hồi khẩn cấp với đối tác quốc gia. Trường hợp cần, liệu chính phủ nước ngoài có quyền truy cập tạm thời vào hệ thống để bảo vệ an ninh. Theo Reuters, các cơ quan tình báo Canada lo rằng kỹ thuật trong quyền sở hữu tư nhân có thể trở thành mối đe dọa xuyên quốc gia nếu không có quyền kiểm tra độc lập. Báo cáo đặc biệt từ Chatham House cảnh báo, chúng ta đang chứng kiến sự tỉnh dậy của những quyền lực không qua bầu cử, không nằm trong cơ chế kiểm soát, nhưng lại có ảnh hưởng đến chế độ nền tảng an ninh toàn cầu. Tổ chức này gọi Elon Musk là đại diện của một thế hệ techno statement, tức là những cá nhân không giữ chức vụ công vụ nhưng có đủ tầm ảnh hưởng để thay đổi chính sách của nhiều quốc gia chỉ bằng cách thay đổi cấu hình mạng bảo vệ. Nếu một nền tảng tư nhân có thể định hình hoạt động của chiến tranh, quyết định vận hành tiếp theo và kiểm soát luồng thông tin chiến lược, thì ai sẽ viết luật kiểm soát họ? Và nếu Elon Musk là người đầu tiên được làm điều đó, liệu các quốc gia còn chờ đến bao giờ để tự viết lại luật trời? Khi một cá nhân làm tê liệt quốc phòng. Sự cố ngày 24 tháng 7 không đơn thuần là một lỗi kỹ thuật. Nó cảnh báo tỉnh thức về sự phụ thuộc quyền lực quốc gia vào một thực thể ngoài nhà nước, nơi mà luật pháp, hiệp ước hay bầu cử không thực sự phát huy như vốn có. Khi chính phủ phụ thuộc vào một cá nhân. Ngày 12 tháng 7 năm 2025, tại sự kiện vận động phong trào MAGA ở bang Iowa, Tổng thống Donald Trump đã đưa ra lời tuyên bố đầy ẩn ý trên sóng CNN. Không ai đứng trên chính phủ, kể cả Elon Musk. Phát ngôn này được đưa ra giữa lúc quan hệ giữa Trump và Musk đang ở mức độ căng thẳng cao. Sau chuỗi động thái kích hoạt từ chính quyền liên bang dưới ảnh hưởng của Trump, bao gồm cuộc điều tra về XAI, nền tảng trí tuệ nhân tạo của Musk được khai thác ảnh hưởng đến nhận thức chính trị của giới trẻ và cử tri độc lập Politico. Nhanh chóng kiểm soát cộng đồng quốc tế với SpaceX, đặc biệt là các chương trình liên quan đến Starlink, Starshield
và Transporter Program. Theo Reuters, truyền thông cực hữu bắt đầu dịch chuyển nhãn Musk là kẻ phản bội MAGA và bạo công nghệ. Chatham House, tuyên bố của Trump có thể thể hiện ý thức hồi phục quyền kiểm soát chính phủ đối với các công nghệ lớn thực sự. Nhưng trong thực tế chiến lược, nó lại phơi bày một nghịch lý cơ bản. Chính phủ có thể cấm hành luật, nhưng không thể điều khiển các nền tảng tư nhân nắm giữ hạ tầng thiết yếu của quốc gia. Theo phân tích của The Atlantic và Brookings Institution, phát ngôn của Trump mang tính biểu tượng hơn khả năng thực thi. Đây không còn là vấn đề lập pháp mà là vấn đề quyền lực hạ tầng. Và hiện nay, Elon Musk nắm hầu hết các kết nối đó, từ bảo vệ vệ tinh, AI đến truyền thông mạng xã hội. Nói cách khác, thay vì tái khẳng định vai trò của chính phủ, phát biểu của Trump vô tình làm nổi bật một thực tế đáng lo ngại. Nước Mỹ đang bước vào một kỷ nguyên mà quyền lực không còn quyền kiểm soát hạ tầng chiến lược, khi hạ tầng đó nằm trong tay một cá nhân ngoài hệ thống. Lầu Năm Góc nói không thể thay thế Elon Musk. Trong khi Donald Trump công khai đe dọa Elon Musk bằng ngôn ngữ pháp lý và chính trị, bên trong hệ thống an ninh quốc gia Mỹ, các cơ quan lại phản biện dè dặt hơn, thậm chí phản đối mạnh mẽ việc trừng phạt SpaceX. Theo báo cáo điều tra của Politico ngày 15 tháng 7 năm 2025, Văn phòng đánh giá năng lực quốc phòng, đánh giá chi phí và đánh giá chương trình CAPE, một trong những đơn vị có ảnh hưởng lớn tại Lầu Năm Góc, đã gửi bản ghi khẩn cấp Hội đồng An ninh Quốc gia NSC, trong đó nêu rõ chúng ta không có đơn vị lựa chọn thay thế tức thì nên chọn Starlink, Starship hay Transporter Program mà không đánh đổi chiến thuật. Bản ghi nhớ này đi kèm với hai phân tích cụ thể. Một là Starlink đang cung cấp hơn 70% hạ tầng liên lạc chiến trường của Ukraine, đặc biệt ở các vùng xung đột cường độ cao như Donbass và Zaporizhia. Lỗi mất kết nối trong một vài giờ đã được chứng minh là liệt hệ thần kinh của nhiều đơn vị phòng thủ. Hai là Starship, phiên bản mã hóa quân sự của Starlink đang được phát triển trong các chiến dịch đặc biệt của Mỹ và NATO tại Baltic và Syria, nơi mạng lưới truyền thông bị gián đoạn hoặc dễ gây nhiễu. Ba là Transporter Program, một kiến trúc sáng tạo của SpaceX, hiện là chương trình duy nhất có khả năng bảo vệ chiến thuật lên quỹ đạo trong vòng 48 giờ, vượt xa năng lực hiện tại của Blue Origin hoặc hệ thống truyền thống của NASA. Phát biểu không chính thức từ một sĩ quan cấp cao Lầu Năm Góc, được The Guardian trích dẫn, cho thấy khả năng phụ thuộc của chính phủ Mỹ và Elon Musk cao đến mức đáng sợ. Nếu cắt SpaceX, có nghĩa họ sẽ tự giải phóng dây thần kinh trung tâm của mình. Phân tích từ Brookings Institution cũng đồng tình với quan điểm này, nhấn mạnh rằng trong chiến tranh hiện đại, ưu thế không nằm ở số lượng binh sĩ hay xe tăng, mà là khả năng duy trì hạ tầng dữ liệu tức thì và an toàn. Điều mà chỉ các mạng vệ tinh tư nhân như Starlink hiện có thể cung cấp ở quy mô toàn cầu. Trong thực tế, chính quyền Mỹ đang rơi vào thế giằng co chiến lược giữa mong muốn kiểm soát một cá nhân có quyền vượt qua khỏi biên giới và nhu cầu phải dựa vào chính cá nhân đó để duy trì ưu thế chiến trường. Câu hỏi đặt ra, nếu không thể thay thế Musk, liệu chính phủ có thể kiểm soát ông? Sự cố 24 tháng 7, cú đánh trực diện vào nhận thức an ninh. Theo các phân tích tại Brookings Institution và Politico, đây không chỉ là một vấn đề phần mềm mà là một chiến lược mang tính hệ thống. Theo Warren bình luận, trước đây chưa từng có thời điểm nào trong lịch sử NATO, một phần mềm từ một nền tảng tư nhân lại khiến hệ thống chiến đấu của nhiều quốc gia đồng minh cũng rơi vào trạng thái cô lập định tuyến như vậy. Trong bối cảnh chiến trường Ukraine vẫn đang diễn ra căng thẳng, việc mất kết nối với drone, pháo binh và trung tâm chỉ huy tiền tuyến trong vài phút, hay thậm chí vài chục phút có thể gây thiệt hại chiến thuật nghiêm trọng, làm phản ứng chậm hoặc mất khả năng định vị. Việc Starlink ngắt kết nối, dù là vô tình hay cố ý, đều làm lộ ra một sự thật khó chấp nhận. Nền an ninh quốc gia của nhiều nước đang phụ thuộc vào ý chí và hệ thống kiểm soát của một doanh nghiệp tư nhân. Bởi vậy, rất có thể sự cố ngày 24 tháng 7 không chỉ là một vấn đề công nghệ, mà là một bài kiểm tra về quyền làm chủ môi trường số, an ninh quân sự phi tập trung và quyền lực chính trị thời hậu dân cử. Nếu chỉ có một phần mềm lỗi có thể khiến liên lạc quân sự NATO tê liệt, thì điều gì sẽ xảy ra nếu lỗi đó là có chủ đích? Ai thực sự nắm nút điều khiển quốc phòng? Theo một báo cáo phân tích của Viện Brookings công bố ngày 25 tháng 7, sự kiện Starlink tắt thở đã phơi bày một sự thật. Elon Musk không cần phải quyết định chiến tranh hay chỉ huy quân sự, nhưng chỉ cần không kích hoạt hoặc trì hoãn cập nhật hạ tầng,
ông ta có thể ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng phản ứng quân sự của Hoa Kỳ và các đồng minh NATO. Khác với các nhà quốc phòng, vốn được kiểm soát chặt chẽ bởi quy trình chính phủ, SpaceX và hệ sinh thái công nghệ của Musk hoạt động gần như hoàn toàn ngoài vòng giám sát dân sự. Chính phủ có thể công bố đạo luật, nhưng nếu không có hạ tầng để thực thi, mọi văn bản trở nên vô nghĩa. Khi nền tảng công nghệ và điều kiện cần thiết để thực hiện chính sách thì quyền lực không còn hoàn toàn dành cho những người được bầu chọn. Các chuyên gia từ The Atlantic, Chatham House và Politico đồng loạt xác định rằng sự cố Starlink không còn là một vấn đề hạ tầng, mà là một trường hợp để phải nghiên cứu về quyền lực kiểu mới. Chúng ta đang bước vào một thời kỳ mà quyền kiểm soát thông tin và hạ tầng truyền thông chiến lược nằm trong một số ít cá nhân sở hữu nền tảng, chứ không nằm trong tay Quốc hội, Tổng thống hay NATO. Vậy ở một nơi, quyết định quân sự phụ thuộc vào nền tảng tư nhân, ai sẽ là người ấn nút thực sự, người cấm hành luật hay người viết API? Trump được lợi gì từ sự cố Starlink? Sự cố mất kết nối rộng rãi của hệ thống Starlink ngày 24 tháng 7 năm 2025. Dù được SpaceX xác định là lỗi định tuyến phần mềm, có thể trở thành đòn bẩy cho Donald Trump trong bối cảnh căng thẳng giữa ông với tỷ phú Elon Musk chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Lý do để kiểm soát công nghệ cá nhân. Trong bài phát biểu vào ngày 25 tháng 7 tại Florida, Donald Trump đã nhấn mạnh nền công nghệ không thể tự vận hành như một lớp phủ chính đặc biệt. An ninh quốc phòng không thể phụ thuộc vào ý chí của một cá nhân. Phát ngôn này được xem là đòn phản công trực tiếp vào quyền lực hạ tầng mà Elon Musk đang nắm giữ, đặc biệt sau khi hệ thống Starlink bị gián đoạn liên lạc. Theo các phân tích từ Politico và ABC News, Nhà Trắng đang cố gắng tái kích hoạt dự thảo đạo luật an ninh thuật toán quốc gia, yêu cầu tất cả các nền tảng công nghệ AI, dữ liệu lớn và mạng lưới truyền thông chiến lược như xAI, SpaceX, Neuralink phải báo cáo hạ tầng định kỳ cho cơ quan an ninh liên bang, cho phép kiểm toán thuật toán trong các vấn đề khẩn cấp quốc gia, không thể tự động thay đổi quyền truy cập liên kết dữ liệu nếu không có trình duyệt phê duyệt trước đó. Việc tận dụng thời điểm khủng hoảng để tăng cường kiểm soát công nghệ không chỉ là phản ứng an ninh mà có thể sẽ mang tính chiến lược chính trị dài hạn. Trong đó, nếu Trump thực sự thực hiện được kế hoạch kiểm soát đối với nền tảng công nghệ lớn thì có thể đạt được hai kết quả quan trọng: tái định nghĩa ranh giới giữa nhà nước và công nghệ, củng cố hình ảnh của mình như người có thể kiểm soát được quyền lực không dân cử. Chuyển trọng tâm truyền thông sang nỗi lo an ninh. Trump từng thay đổi chiến lược khi căng thẳng với Musk bùng nổ. Ban đầu là dùng quyền để mong kiểm soát hạ tầng mà Musk làm chủ. Tiếp đến là tấn công liên tiếp bằng công cụ truyền thông khi gọi Musk là quái vật công nghệ. Song, sau sự cố Starlink, Trump hoàn toàn có thể chuyển hướng tấn công với một lý do chính đáng và vĩ đại hơn rất nhiều: kêu gọi kiểm soát hạ tầng công nghệ tư nhân vì lý do làm an ninh quốc gia. Theo phân tích của The Guardian, đây là một chiến lược truyền thông bài bản khi tránh các công kích cá nhân vốn dễ gây phản cảm trong nhóm cử tri độc lập. Thay vào đó, xoáy vào cấu trúc viền cạnh, sự phụ thuộc của nước Mỹ vào hạ tầng tư nhân trong lĩnh vực an ninh quốc phòng quốc gia, một vấn đề đang gây tranh cãi sâu sắc trong Quốc hội. Điều này có thể khôi phục quyền chủ động truyền thông cho Trump sau nhiều tuần được xem là đang leo thang đối đầu cá nhân với Musk, tạo nền tảng vững chắc để xúc tiến các đạo luật giám sát công nghệ điển hình như đạo luật an ninh thuật toán quốc gia, dự luật của NASA, kéo theo sự đồng thuận của lưỡng đảng khi vấn đề an ninh được đặt lên trên lợi ích cử tri. Liệu sự xoay trục dư luận từ công kích cá nhân sang phản biện cấu trúc sẽ giúp Trump lấy lại lợi thế trước Musk, hay chính điều đó lại làm nổi bật thêm vai trò của một vật thể trung tâm quyền lực mà Musk đang nắm giữ? Ai kiểm soát quyền lực nhà nước? Sự cố Starlink ngày 24 tháng 7 năm 2025 không chỉ rung chuyển chiến lược an ninh quốc phòng khu vực mà còn kích hoạt phản ứng lan tỏa trên toàn cầu, đặc biệt tại các quốc gia và tổ chức đồng minh phụ thuộc vào hạ tầng công nghệ tư nhân do Elon Musk kiểm soát. Ngay lập tức, châu Âu chính thức yêu cầu mở phiên điều trần khẩn cấp về khả năng kiểm soát lý thuyết đối với hạ tầng chiến lược do doanh nghiệp tư nhân sở hữu, đặc biệt trong tình huống khẩn cấp quân sự. Theo Politico Europe, các quan chức cho thấy EU đang phụ thuộc vào nền tảng Starlink cho các hoạt động giám sát, điều phối hậu cần và truyền tin chiến thuật mà không có cơ chế kiểm soát nào từ khối công quyền. Chính phủ Canada và Ba Lan, hai quốc gia đang sử dụng Starlink cho các mục tiêu dân sự và quân sự, đã gửi văn bản yêu cầu chính thức SpaceX cung cấp báo cáo chi tiết về hệ thống lỗi ngày 24 tháng 7.
đảm bảo khả năng phục hồi nhanh chóng trong các kịch bản khẩn cấp, công khai quy trình, giao thức bảo mật chuyển đổi dự phòng và quyền can thiệp từ phía nhà nước trong tương lai. Trong phân tích sâu của Chatham House, các chuyên gia an ninh cảnh báo, khi một cá nhân tư nhân có thể kiểm soát hạ tầng truyền thông, liên lạc, định vị của nhiều quốc gia cùng lúc, thì quyền lực đã vượt ra ngoài mọi khung pháp lý dân chủ truyền thống. Báo cáo này đề xuất thành lập một cơ chế kiểm soát xuyên quốc gia dành cho các nền tảng chiến lược tư nhân, tương tự như cách thế giới đang giám sát vũ khí hạt nhân. Sự cố ngày 24 tháng 7 năm 2025 khiến Starlink gián đoạn toàn tuyến tại Ukraine, đe dọa hoạt động chiến thuật của cả NATO. Đây không còn là sự cố kỹ thuật mà là vấn đề chủ quyền hạ tầng, khi một cá nhân có thể ảnh hưởng đến an ninh quốc phòng bằng một cú nhấp chuột. Nếu một dòng mã lỗi có thể khiến NATO tê liệt và một thuật toán có thể điều chỉnh dư luận trước bầu cử, thì nước Mỹ cần luật nào để phòng thủ không phải dùng tên lửa mà bằng nguyên tắc dân chủ số? Và một cuộc chơi mới giữa quyền dân cử và quyền lực dữ liệu, ai là người thực sự đang vẽ lại bản đồ chính trị toàn cầu? Hãy đăng ký Young YDM để không bỏ lỡ phần tiếp theo, cuộc đoạn tuyệt gay cấn nhất lịch sử nước Mỹ giữa Trump và Musk. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.